Phú Tây Chu, có thể đi tù thay ta là vinh dự của mày. Cái loại rác rưởi như mày mà cũng muốn con trai ta phụng dưỡng lúc cuối đời sao? Đừng có mà mơ mộng hão huyền nữa. Mau chết đi, trước rồi tôi mới có thể đòi bảo hiểm bồi thường được. Kiếp trước Phú Tây Chu vốn là con của nhà địa chủ, bị vợ chồng họ Lâm cố tình tráo đổi với Lâm Kiến Nghiệp đến, đứa con ruột thịt của bọn họ, lại còn bắt anh nhường lại công việc, ép anh phải xuống nông thôn, khiến anh phải ngồi tù thay Lâm Kiến Nghiệp suốt 38 năm. Sau khi ra tù còn bị người phụ nữ này đẩy xuống vực. Tây Chu, em cũng không muốn hủy hôn với anh đâu. Chỉ là bố mẹ em đã nói rồi, hôn ước từ nhỏ lúc trước đã định là đính ước với con cái nhà họ Lâm. Hơn nữa anh xem, anh họ Phú, gia đình anh đều là thành phần phe hữu, sau này không biết chừng anh sẽ... Tô Vân, sao cô ta lại trẻ thế này? Ngày 23 tháng 9 năm 1976, mình vậy mà lại trọng sinh rồi. Ngày này của kiếp trước, Tô Vân đến tận nhà đòi hủy hôn. Nhà họ Phú vì thành phần địa chủ mà bị liệt vào phe hữu, nên bị Tô Vân khinh rẻ. Kiếp trước anh nghĩ nếu có cưỡng ép kết hôn thì cũng không mang lại hạnh phúc cho cô ta, nên đã nén đau lòng mà đồng ý hủy hôn. Ngay trong ngày hủy hôn, Tô Vân đã quay đầu đính hôn ngay với Lâm Kiến Nghiệp. Đồng thời, để Tô Vân có được hạnh phúc, dưới sự khuyên bảo của vợ chồng họ Lâm, anh đã vô điều kiện nhường lại công việc cho Lâm Kiến Nghiệp, sau đó đi xuống nông thôn. Mãi đến lúc sắp mất mới biết được, Tô Vân thực ra đã sớm bắt cá hai tay. Tô Vân cầm tiền lương của anh, quay đi là cùng Lâm Kiến Nghiệp đi ăn chơi hẹn hò. Đây là không nỡ xa tôi sao? Sức hút của mình đúng là lớn thật. Phú Tây Chu trông đẹp trai hơn Lâm Kiến Nghiệp, nhưng điều kiện gia đình họ Lâm lại tốt hơn. Hơn nữa bây giờ Phú Tây Chu lại là con của phần tử phe hữu. Tây Chu, xin lỗi anh, cứ coi như hai chúng ta chưa từng yêu đương gì đi. Phú Tây Chu, anh có còn là đàn ông không hả? Cứ lề mề dây dưa ở đây thì có ích gì chứ? Tô Vân cũng đâu có lỗi gì với anh, có trách thì trách cha mẹ vô dụng của mày ấy. Năm xưa cha mẹ mày vì muốn mày được hưởng phúc nên đã lén lút tráo đổi đứa trẻ trong bệnh viện. Suốt 20 năm nay cha mẹ tao hoàn toàn không hay biết gì, đã đối xử hết lòng hết dạ cho mày một sống tốt đẹp. Mày hưởng hết mọi lợi lộc rồi, vừa quay đầu lại là đã muốn chửi rủa. Tây Chu à, Kiến Nghiệp là anh em của con mà, sao con lại có thể động thủ chứ? Phú Tây Chu, anh oán hận em hủy hôn thì cứ oán hận em, sao lại còn đánh người chứ? Lâm Kiến Nghiệp, 20 năm qua cha mẹ ta không để ngươi thiếu ăn thiếu mặc, nuôi ngươi ăn học, cho ngươi tiền để ngươi phung phí, sao ngươi còn mặt mũi nói ra những lời này? Kiến Nghiệp, con định làm gì vậy mẹ? Mẹ đừng có cản con. Hôm nay cho dù con có rất chớt thằng danh này, cũng chẳng ai dám nói gì con đâu. Chẳng phải chỉ là con trai của một tên địa chủ thôi sao? Chớt rồi cũng là hắn tự chuốc lấy. Cả nhà hắn đều đáng bị như vậy. Địa chủ thì nên chớt đi. Tây Chu, nếu anh muốn đánh thì hãy đánh em trước đi. Là tại em sợ bị thân phận của anh liên lụy nên mới đề nghị hủy hôn. Là em không đúng. Nếu như có thể làm anh nguôi giận thì cứ rớt chớt em đi. Sở dĩ Tô Vân dám làm như vậy, phải chăng là vì cô ta đinh ninh rằng Phú Tây Chu yêu mình đến chớt đi sống lại? Làm sao mà nỡ ra tay được? Con còn muốn có công việc nữa không hả? Lúc này mà còn đi gây lộn với Phú Tây Chu sao? Si, hôm nay nể mặt Tô Vân, tao không thèm chấp nhặt với mày. Phú Tây Chu, thằng này bảo mày cứ đợi đấy. Em quyết định kỹ rồi chứ? Tây Chu à, gượng ép sẽ không có hạnh phúc đâu. Tô Vân là một cô gái tốt, chúng ta chẳng ai biết được chuyện ngày mai thế nào. Vạn nhất con cứ đồng ý đi. Người tôi hỏi là Tô Vân. Hãy để cô ấy tự mình nói ra, Tô Vân. Tây Chu sẽ không trách em đâu. Em cứ nói đi, em quyết định kỹ rồi. Được, chuyện hôn sự này, trong 2 năm qua, mỗi tháng tôi đều đưa cho cô một nửa tiền lương, tổng cộng là 576 tệ. Cô hãy trả lại hết đi. Chính cô là người muốn hủy hôn làm tôi mất mặt. Cô phải bồi thường cho tôi 200 đồng. Tôi làm tròn số cho cô, tổng cộng là 800 đồng. Cô đưa cho tôi ngay lập tức, chúng ta coi như xong nợ. Tô Vân trợn tròn mắt không thể tin nổi. Phú Tây Chu lại đòi tiền cô ta, lại còn làm tròn số. Làm gì có ai làm tròn mà càng tròn càng nhiều thêm thế chứ? Tây Chu em không có tiền. Hơn nữa chẳng phải đó là anh tự nguyện chi cho em sao? Sao giờ lại đòi lại chứ? Tây Chu à, tiền đó tiêu thì cũng đã tiêu rồi, đừng có tính toán nhiều như vậy nữa. Con cả cái phí tổn thất tinh thần gì đó nữa. Con là một thằng đàn ông thì có tổn thất gì chứ? Nghe mẹ đi, đừng đòi nữa. Trước đây tôi hẹn hò với cô đều là xem cô như vợ của mình. Lúc đầu khi cô lần đầu hỏi xin tiền tôi, cũng đã nói đây coi như là tiền sính lễ tôi đưa cho cô. Bây giờ cô đề nghị hủy hôn, chẳng lẽ không nên trả lại sính lễ tôi đã bỏ ra sao? Tây Chu, có thể đừng như vậy không? Em không có tiền, chẳng lẽ anh thực sự nhẫn tâm nhìn em cùng với anh bị lưu đày cải tạo, bị đấu tố sao? Số tiền đó đều là tự tay tôi kiếm được, không liên quan gì đến nhà họ Lâm hết.
Cô nhận tiền của tôi, cũng giống như nhận tiền của tư bản vậy. Số tiền này cô không trả, tôi chỉ có thể đến chỗ công an hỏi xem việc cô và nhà họ Lâm có quan hệ mập mờ sẽ mang lại hậu quả gì đây. Phú Tây Chu, mày thật là không biết xấu hổ. Tô Vân nể mặt mày mới nhận tiền của mày. Mày nên thấy vinh hạnh mới đúng. Sao còn mặt mũi nào mà đi đòi tiền người ta chứ? Lâm Kiến Nghiệp, anh thấy đây là chuyện vinh hạnh sao? Đương nhiên rồi, nếu có một người phụ nữ xinh đẹp thế này chịu tiêu tiền của tao, tao nằm mơ cũng phải cười tỉnh. Tô Vân nghe thấy chưa? Vị hôn phu chính thức của cô cảm thấy tiêu tiền cho cô là vinh hạnh cực lớn. Cô không lấy ra được 800 đồng này thì đi mà hỏi anh ta. Thiếu một xu tôi cũng sẽ đi nói chuyện với công an. Còn cả nhà họ Lâm nữa, cả lãnh đạo đơn vị của cô nữa đấy. Anh Kiến Nghiệp, anh có thể giúp em không? Chúng ta đã có hôn ước từ nhỏ rồi mà. Sau này số tiền này coi như là xính lễ anh tặng cho em. Tô Vân, 800 tệ này không phải là con số nhỏ đâu. Lâm Kiến Nghiệp chẳng phải nói đó là vinh hạnh của anh sao? Anh Kiến Nghiệp, Tô Vân, bây giờ anh là giai cấp vô sản, lại chưa có việc làm. 800 tệ này nhiều quá. Anh Kiến Nghiệp, nếu anh không giúp em thì em cũng không muốn sống nữa. Không phải anh không muốn giúp đâu, Hesi, em đừng khóc nữa. Mẹ, kia kìa, đợi con đi tìm công an. Khoan đã, thím Triệu. Cứ coi như là tôi mượn đi. Như vậy là được rồi chứ, mượn à? Có giấy nợ không? Mẹ, đủ rồi đấy. Sau này đều là người một nhà cả, còn nói chuyện giấy nợ làm gì nữa. Phẩm hạnh của Tô Vân rất tốt. Cô ấy nói mượn thì chắc chắn sẽ trả. Nhờ có Lâm Kiến Nghiệp nói giúp, lấy danh nghĩa mượn để có được 800 tệ. Lúc đưa tiền cho Phú Tây Chu, trong mắt toàn là sự nuối tiếc. Không ngờ yêu đương với Phú Tây Chu 2 năm, tiền chẳng thấy đâu, lại còn mất trắng 224 tệ. Tô Vân hận đến mức muốn chết. Phú Tây Chu, anh cầm lấy số tiền này đi. Từ giờ chúng ta không còn quan hệ gì nữa. Anh cũng không được lấy chuyện tôi và anh từng đính hôn đi rêu rao khắp nơi. Tô Vân nói xong liền quay đầu bỏ đi. Tây Chu à, mẹ thương lượng với con chuyện này nhé. Chuyện gì vậy? 800 tệ này cũng không phải số tiền nhỏ. Hay là để mẹ giữ hộ cho con? Tây Chu à, sao thế? Con yên tâm, mẹ không lấy của con đâu. Chỉ là tạm thời gửi hộ con thôi. Chờ khi nào con cưới vợ mẹ sẽ đưa lại. Thím cũng muốn dính dáng đến nhà tư bản sao? Cái đó, vậy tiền này con cứ tự giữ đi. Tây Chu à, tình hình của con mà chuyển đến nhà máy, sớm muộn gì cũng không giữ được việc làm đâu. Hay là con nhượng lại công việc cho Kiến Nghiệp đi. Con có thể nhượng lại công việc. Tốt quá rồi, Tây Chu à. Quả nhiên chúng ta không nuôi uổng công con, nhưng phải đưa con 1.200 đồng tiền chuyển nhượng. Phú Tây Chu, mày phát điên vì tiền rồi à? Công việc của mày sớm muộn gì cũng mất thôi. Bây giờ tao đại lượng tiếp nhận công việc của mày. Mày cảm ơn tao còn không kịp ấy chứ. Lại còn muốn chúng ta đưa tiền cho mày. Đúng là mơ hão. Không đưa thì thôi khỏi cần nữa. Dù sao không có việc làm thì phải về nông thôn. Đến lúc đó mày ở quê, Tô Vân ở thành phố, thì mày cứ chuẩn bị mọc sừng hết cái này đến cái khác đi. Chu à, 1.200 đồng này nhiều quá rồi. Đều là người một nhà cả. Hay là đưa 100 đồng gọi là có chút lòng thôi được không? 1.200 đồng, một xu cũng không thiếu. Mọi người không cần thì sáng mai con sẽ dán thông báo chuyển nhượng trước cổng nhà máy. Trước khi mọi người muốn dùng cái mớ nhân nghĩa đạo đức đó để ép con, thì hãy nghĩ xem Lâm Kiến Nghiệp đã làm những gì. Ba chẳng phải nói Phú Tây Chu nghe lời bà nhất sao? Lúc trước đòi 800 sao giờ lại đòi 1.200. Đúng là phát điên vì tiền rồi. Bây giờ mua một công việc đúng là cần nhiều tiền như vậy thật. Cho dù chúng ta không mua công việc của nó, thì mua việc khác cũng tốn chừng đó thôi. Quan trọng là công việc của Phú Tây Chu nhẹ nhàng. Và được đó rồi là được ngồi văn phòng đấy. Vẫn còn một khoảng thời gian nữa mới phải về nông thôn. Phải tìm cách giấu số tiền này cho kỹ. Nhưng giấu ở đâu đây? Phát hiện độ tương thích 100%. Ký chủ thật có phúc. Xin hỏi có muốn liên kết không? Đừng có mơ hão nữa. Xin hỏi có muốn liên kết không? Xin hỏi có muốn liên kết không? Liên kết. Chúc mừng ký chủ đã liên kết thành công hệ thống đổi vật. Kiếp trước, người đàn ông này bị người phụ nữ mình yêu nhất đẩy xuống vực thẳm. Trọng sinh, anh ấy vô tình có được hệ thống. Để xem anh ấy báo thù như thế nào trước khi về nông thôn. Hệ thống vạn vật. Cái quái gì vậy? Táo nhà chồng, một thùng đổi cái gì cũng được. Ăn không hết nên muốn đổi. Thông qua hệ thống có thể trao đổi vật phẩm với những người trong nhóm. Ký chủ chỉ cần đem vật phẩm muốn trao đổi, chụp ảnh rồi đăng vào nhóm. Nếu thành viên trong nhóm có nhu cầu, họ sẽ lấy vật phẩm để trao đổi với bạn. Sau khi hai bên đồng ý, có thể đổi lấy vật phẩm tương ứng. Đồng thời, vật phẩm bạn dùng để trao đổi cũng sẽ được chuyển đến tay đối phương dưới hình thức bưu kiện. Hệ thống sẽ dựa trên giá trị tương ứng của vật phẩm trao đổi để thu thập năng lượng. Năng lượng có thể dùng để nâng cấp hệ thống. Cùng với việc cấp độ hệ thống tăng lên, không gian lưu trữ đi kèm cũng sẽ tăng theo.
Đồng thời, khi cấp độ tăng lên sẽ mở khóa thêm nhiều chức năng khác. Đang lo không biết nên giấu tiền ở đâu. Chẳng phải đã có chỗ để rồi sao? Hệ thống, vậy bây giờ ta có không gian lưu trữ không? Không gian lưu trữ của ký chủ là 10 mét khối. Chỉ cần một ý niệm là có thể thu đồ vật vào trong. À hệ thống, ta không có máy ảnh thì tải ảnh lên kiểu gì? Ký chủ chỉ cần dùng ý niệm là được. Phù Tây Chu khóa mục tiêu vào cái comment song hỉ trên bàn học. Anh vừa động ý niệm, hình ảnh cái comment đã được gửi vào nhóm chat. Đồng thời, cái comment trên bàn cũng được thu vào trong không gian. Ký chủ xác nhận đi. Vật phẩm trao đổi sẽ tự động được lưu trữ trong hệ thống. Trừ khi bạn rút lại việc trao đổi. Nếu không vật phẩm sẽ không thể lấy ra được. Bạn à, bạn dùng cái thứ này để trao đổi là thật đấy à? Ký chủ có thể dùng ý niệm để trả lời. Thật đấy. Sản xuất từ năm 1970, 100 năm sau cũng tính là một món đồ cổ. Ha ha ha, trong nhóm lập tức vang lên tiếng cười nhạo. Chẳng qua là không có ai đề nghị đổi. Phù Tây Chu đành phải thoát khỏi hệ thống trước. Kiếp trước nhà họ Lâm dỗ dành tôi, đem hết đồ cổ trong hầm nhà họ Phú cho bọn họ. Kiếp này tôi muốn họ không còn gì cả. Chu à, con mở cửa đi, bàn bạc xong rồi. Chu à, 1.200 tệ con đòi của thực là rất nhiều. Nhưng chúng ta đều là người một nhà. Số tiền này, dẫu phải dốc hết gia sản chúng ta cũng có thể đưa cho con. Nhưng con phải đồng ý với chúng ta một điều kiện khác. Con nhận số tiền này rồi, thì phải đoạn tuyệt quan hệ với chúng ta. Chuyển hộ khẩu ra ngoài. Được thôi, Phú Tây Chu. Cái thứ tàn dư tư bản kia. Cho mặt mũi rồi còn làm tới phải không? Ba mẹ tao nuôi mày lớn ngần này. Mày không nghĩ đến một chút tốt đẹp nào của họ sao? Lại còn dám đoạn tuyệt quan hệ nữa chứ? Không phải là do mọi người đề xuất sao? Chu à, có gì thì từ từ nói. Sao con lại vẫn tiếp tục đánh người thế? Chu à, đây là do con tự mình lựa chọn. Cũng đừng trách mẹ nhẫn tâm. Đúng thế, chuyện bên phía cha mẹ ruột của con quả thực rất nghiêm trọng. Chúng ta cũng lo bị liên lụy. Bây giờ đi làm thủ tục chuyển hộ khẩu ra ngoài luôn, hay là đi nhượng lại công việc trước đi? Xưởng trưởng đi công tác rồi, tôi sẽ chuyển hộ khẩu của mình ra trước. Sau đó đi làm thủ tục xuống nông thôn, đợi xưởng trưởng quay về nhượng lại công việc xong là tôi sẽ xuống nông thôn ngay. Được. Bố nó ơi, ông đi theo nó đến văn phòng khu phố một chuyến đi. Triệu Xuân Hoa lo lắng Phú Tây Chu sẽ giở trò tiểu nhân để ở lại nhà họ, nên phải để Lâm Đại Quân đi theo canh chừng. Rất nhanh, tại văn phòng việc chuyển hộ khẩu đã được làm xong. Tôi cần đến xưởng một chuyến để hỏi xem khi nào xưởng trưởng quay lại. Phú Tây Chu nhìn theo bóng lưng của Lâm Đại Quân, trong mắt là sự hận thù không thể che giấu. Ký chủ, có người muốn trao đổi chiếc ca gốm. Này người anh em, tôi thấy cái ca gốm này của cậu khá là hợp để pha mì tôm đấy. Tôi dùng 3 gói mì tôm để đổi với cậu nhé. Ở thời đại này, công nghệ mì ăn liền trong nước mới chỉ bắt đầu, vẫn chưa được phổ biến. Nhưng dẫu sao thì đó cũng là lương thực. Đồng ý trao đổi. Chúc mừng ký chủ trao đổi thành công. Nhận được 9 điểm năng lượng. Phú Tây Chu đi về phía điểm tiếp nhận thanh niên trí thức. Chào ông, tôi đến để đăng ký xuống nông thôn. Ồ, được. Quả nhiên là thanh niên ưu tú của Tổ quốc. Cậu lại đây điền vào biểu mẫu này. Còn có một mục chọn nơi muốn xuống nữa. Phú Tây Chu điền nơi mà mình muốn đến là thôn Hướng Dương, tỉnh Hắc Long. Đó chính là nơi mà cha mẹ anh bị điều đi. Đúng là một thanh niên ưu tú của Tổ quốc. Tốt lắm, tốt lắm. Tỉnh Hắc nằm ở phía đông bắc nước ta. Nơi đó hẻo lánh, lại thêm mùa đông cực kỳ lạnh. Chẳng có mấy thanh niên trí thức muốn đi. Thưa Ngô chủ nhiệm, cháu còn có một người anh em cũng muốn xuống nông thôn để hỗ trợ xây dựng Tổ quốc. Nhưng hiện tại cậu ấy không rảnh, nên bảo cháu đến đăng ký thay ạ. Thật sự có thể điền thông tin thay sao? Cháu điền đi. Phú Tây Chu trên tờ đơn đăng ký đã điền tên của Lâm Kiến Nghiệp vào. Địa điểm xuống nông thôn, anh ta chọn một vùng quê ở phía Điều kiện ở đó cũng tương đương với tỉnh Hắc. Thật thú vị. Một người Đông Bắc, một người Tây Bắc. Tôi có thể hoàn thành chỉ tiêu cấp trên giao xuống rồi. Tốt lắm, tốt lắm. Công cuộc xây dựng nông thôn nước ta chính là cần những đồng chí tốt như các cậu. Đây là 200 tệ tiền trợ cấp. Cậu với đồng chí Lâm này mỗi người cầm một nửa nhé. Sau đó các cậu về thu dọn đồ đạc đi. 2 ngày nữa qua đây nhận về xe. 2 ngày sau xuất phát về nông thôn. Kiếp trước việc xuống nông thôn là do Triệu Xuân Hoa lo liệu. Không nhận được trợ cấp, chắc chắn là bà ta đã nuốt sạch số tiền này rồi. Ngô chủ nhiệm, cháu còn có một yêu cầu nhỏ ạ. Chuyện gì thế? Cháu có thể xuất phát sau 3 ngày, nhưng nhà đồng chí Lâm kia có chút việc. Thời gian xuống nông thôn liệu có thể lùi lại 1 tuần không ạ? Phú Tây Chu dự định đợi sau khi mình rời đi sẽ tặng cho nhà họ Lâm một vố thực. Chỉ là chuyện nhỏ này thôi sao? Vậy thì chắc chắn là được rồi. Các cậu là tự nguyện đi hỗ trợ nông thôn, chứ không phải bị đày đi. Chuyện gì cũng có thể thương lượng. Vậy thì làm phiền ông quá ạ. Sau khi chào tạm biệt Ngô chủ nhiệm, anh đến khu tập thể của nhà máy cơ khí tìm ai thế?
Chào thím ạ. Cháu là Phù Tây Chu ở nhà máy cơ khí. À không phải nhà máy cơ khí. Cậu đến tìm lão Ngụy phải không? Ông ấy đi công tác rồi. Thím ơi, cháu đến tìm thím ạ. Nghe nói dạo này thím đang hỏi thăm khắp nơi xem nhà ai bán suất làm việc. Cậu bán suất làm việc sao? Vâng, cháu bán ạ. Nhưng cháu cần thím giúp một tay. Phù Tây Chu đem chuyện tố cáo nhà họ Lâm, chuyện bố mẹ ruột tính kế chiếm công việc và định ép cậu phải về nông thôn, đều kể hết cho Trương Diễm Hồng nghe. Đúng là một gia đình lòng lăng dạ thú. Cháu không giao công việc cho bọn họ là đúng đắn. Công việc của cháu định bán bao nhiêu tiền? Thím mua. Thím à, cháu đã quyết định về nông thôn rồi. Công việc này thím cứ ra giá là được. Ngoài ra, cháu chỉ muốn xuống nông thôn suôn sẻ. Nên có lẽ cần xưởng trưởng Ngụy phối hợp một chút. Cháu sẽ giữ chân nhà họ Lâm, để họ tưởng rằng cháu sẽ nhượng lại công việc cho Lâm Kiến. Đợi khi cháu về nông thôn, thoát khỏi cái nhà đó là được. Chuyện này không thành vấn đề. Còn tiền nhượng lại công việc thì cứ tính theo giá thị trường đi, bằng 2 năm tiền lương của cháu. Nhưng hiện giờ tiền mặt thím mang theo không đủ. Cháu xem có được không? Thím đưa cháu 800 tệ. Số còn lại sẽ dùng phiếu lương thực và các loại phiếu nhu yếu phẩm khác để bù vào. Phù Tây Chu gật đầu đồng ý. Ở thời đại này, mua đồ ngoài tiền mặt thì còn phải có phiếu. Cậu ấy cũng đang rất cần phiếu. Trương Diễm Hồng thấy cậu không có ý kiến, liền hẹn với cậu 2 ngày sau đến xưởng làm thủ tục nhượng việc. Anh, cuối cùng anh cũng về rồi. Nghe mẹ nói anh đã lấy 2.000 tệ từ trong nhà đi rồi.